Thông qua chiến dịch này, các tổ chức của Liên Hợp Quốc kỳ vọng hàng nghìn trẻ em ở Dải Gaza sẽ được tiêm vaccine sởi, bại liệt, tiêm phổi và nhiều bệnh khác. Một tháng sau khi lệnh ngừng bắn ở Dải Gaza được công bố, Tổ chức Y tế Thế giới vẫn tiếp tục hỗ trợ tái thiết hệ thống y tế và sơ tán bệnh nhân cần điều trị. Tuy nhiên, hơn 16.500 người, bao gồm gần 4.000 trẻ em, vẫn đang chờ được sơ tán và hơn 900 người đã tử vong trong khi chờ được sơ tán. Cho đến nay, chưa có sự cố an ninh nào ảnh hưởng đến chiến dịch. Tuy nhiên, nhiều ý kiến cho rằng sự thành công của chiến dịch phụ thuộc không nhỏ vào việc kéo dài lệnh ngừng bắn, cũng như các bên tăng cường bảo vệ cho nhân viên y tế cùng gia đình họ.